Lâu rồi không làm MC, sẽ làm MC cho một người em nhắn tin qua GL. Anh em nếu muốn thì cũng nhắn tin qua GL với mình nhé. Rồi, anh em về Hải Dương luôn nhá. Trời đẹp hôm nay ánh nắng vàng, nhớ về ngày cưới pháo dâm gian. Cô dâu xinh xắn tà áo cưới, chú rể mình vui chén rượu tràn. Hải Dương miền đất xứ đông, núi non xanh với ruộng đồng vì nhiêu. Thanh Hà ngọt đậm vải thiều, có phường múa rối tình yêu xóm làng. Đền tranh quan lớn Ninh Giang, tứ phương chiêm bái mùa màng yên vui. Bánh gai thơm ngọt dẻo bùi, nước đồn Nam Bắc thêm vui làm quà. Bình Giang tiến sĩ nở hoa, ấy làng Bộ Trạch bảng khoa Kim Thành. Cẩm Giàng nước tiếng thơm danh, Mao Điền văn miếu kinh thành thứ hai. Danh nghi tệ tịnh thần tài, thuốc nam vị thánh thờ ngài đền bia. Vâng thưa toàn thể quý vị, hân hoan cùng chào mừng toàn thể quý vị quan khách cùng trở về với quê hương trên mảnh đất Cẩm Giàng Hải Dương của chúng tôi, để cùng chứng kiến buổi lễ thành hôn của chú rể anh Tuấn sánh duyên cùng với cô dâu Thu Thủy. Một dịp tình cờ giữa trăng rằm 16 phải lòng chàng trai ấy với ánh mắt nụ cười dễ thương và dễ mến. Để rồi thì cô dâu Thu Thủy đã nói với chú rể anh Tuấn rằng: anh về vùng đất trồng cau, cho em trồng ké dây trầu một bên, mai kia trầu nọ lớn lên, cau kia ra trái thì mình nên vợ chồng. Và ngày hôm nay thì trầu cau đã cùng đầy đủ để cùng sang bên họ nhà gái làm thủ tục xin đón và rước dâu. Một lần nữa xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng trở lại đây, cùng xơi tiệc trầu, tiệc trà, tiệc nước và đến với chương trình văn nghệ mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Chúc niềm vui chung cùng với hai bên gia đình chúng tôi qua ca khúc được mang tên Đám Cưới Về Trên Đường Quê. Và cũng mong rằng toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng chúc cho chú rể anh Tuấn và cô dâu Thu Thủy sẽ có một tình yêu đẹp, một cuộc sống hôn nhân hạnh phúc viên mãn, răng long đầu bạc,